từng lời hứa, hẹn thề có nhau trọn đời. Phá ra nữa. Ngày xưa sánh đôi vô tư giữa đời, chẳng hề nghĩ ngợi. Lấy hơi sâu vào con. Chỉ cần hai chúng ta mà thôi, để giờ đây lòng đớn đau khi ai đổi thay. Nào chú ý lực hơn đi. Lòng đớn đau khi ai đổi thay. Nào 2, 3. Để giờ đây lòng đớn đau khi ai đổi thay. Đúng rồi nhá, cái đấy nó rất là tây. Khi mà mình hát nhá, nó có một cái sức sước ở chỗ đấy. Thầy rất thích những cái như vậy. Nó rất là nhạc nhẹ. Mình phải cảm nhận cái âm thanh của mình nhá, để đặt được đúng cái vị trí đúng, nhưng mà nó vẫn phải có một cái gì đấy tự nhiên. Mở trong nhiều hơn. Đôi khi không phải là cứ mở miệng to ngoài là hay đâu. Cái lưỡi của mình lúc nào phải đặt xuống dưới. Nào, ổn đấy. Nào, làm lại. Để giờ đây lòng đớn đau khi ai đổi thay. Đúng rồi đó. Lời hứa xưa kia tan theo khói mây. Mình anh trốn đây một mình ôm bao đắng cay. Đúng. Người hãy quên anh đi, đừng chờ mong chi nữa. Tiếc thương gì cho lòng thêm xót xa. Tiếc thương gì cho lòng thêm xót xa. Xót xa. Xót xa. Xót xa. Đúng rồi. Tiếc thương gì cho lòng thêm xót xa. Vì tình yêu này sẽ chắc lâu bền. Nào 2, 3. Tiếc thương gì cho lòng thêm xót xa. Nào lực. Tiếc thương gì cho lòng thêm xót xa. Đấy. Xót xa. Xót xa. Rồi nhấp cái răng này nè. Xót xa. Bám ở đây. Ok. Tiếc thương gì cho lòng thêm xót xa. Vì tình yêu này sẽ chẳng lâu bền. Nào chữ xé này. Vì tình yêu này sẽ chẳng lâu bền. Sẽ chẳng lâu bền. Vì tình yêu này sẽ chẳng lâu bền. Đúng rồi. Vậy coi như mình kết thúc êm đềm. Vậy coi như mình kết thúc êm đềm. Vậy coi như mình kết thúc êm đềm. Tình yêu như là gió. Cảm ơn Long Nón Lá nhá. Người hãy quên anh đi. Ok, hôm nay bắt đầu là có một cái sự thoải mái hơn này. Và hôm nay rõ ràng là cái giọng nó bắt đầu nó thoát dần ra rồi đó. Nhưng cố gắng cho thầy là này, hơi của mình á, nó vẫn cần phải sâu hơn nữa. Từ đầu lại một lần nữa nào. Người hãy quên anh đi và đừng yêu anh nữa. Nếu anh không còn gì để vương vấn. Thà là người ta ba. Người hãy quên anh đi, đừng chờ mong chi nữa. Tiếc thương gì cho lòng thêm xót xa. Vì tình yêu này sẽ chẳng lâu bền. Nào, vì tình yêu này sẽ chẳng lâu bền. Chẳng lâu bền. Bền. Đừng ở bên. Đừng đọc sớm chữ bền đấy. Vì tình yêu này sẽ chẳng lâu bền. Bền. Nào 2, 3. Vì tình yêu này sẽ chẳng lâu bền. Vậy coi như mình kết thúc êm đềm. Đúng rồi đấy, nén tốt đấy. Tình yêu như làn gió thoáng qua thêm. Thoáng qua thêm. Nào loại chỗ đấy. Tình yêu như làn gió. Nào tình đừng thế. Tình yêu như làn gió. Tình yêu như làn gió thoáng qua thêm. Người hãy quên anh đi. Cậu ơi, cho tớ cái câu kết đấy để cho Phát nghĩ một cái câu feel. Ví dụ một cái gì đấy thôi trong cái thăng âm đấy xem nào. Người hãy quên anh đi. Ừ.
nào, nhưng mà cái câu cuối nó phải có cái kết. Từng lời hứa bay này, từng lời hứa rồi kết hợp hơi này, từng lời hứa, từng là bắt đầu là con phải cắm hơi bụng rồi, lời là con phải có một cái cảm giác là mình nhấn vào bụng một cái, từng lời hứa, cái chữ hứa nó lên rất là tự nhiên, nó không bẫng đâu nhá, âm thanh bẫng này, từng lời hứa, còn nhớ âm thanh đúng kỹ thuật này, từng lời hứa, hứa, từng lời hứa, nào không được, đừng có trùng chín một cái miệng quá, hứa, hứa, đúng rồi, từng lời hứa, từng lời hứa, nào thả lỏng nữa ra, từng lời hứa, nào rồi làm lại, từng lời hứa, nào hứa rộng hơn cho thầy một tí nào, từng lời hứa, hẹn thề có nhau trọn đời, nào chữ đời vừa đấy, đời, đời, nhớ tất cả những cái âm mà về âm y mình phải khéo, mình đừng nặng chữ y quá, đời, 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 nhẹ chữ y thôi, vẫn phải về âm y, từng lời hứa, hẹn thề có nhau trọn đời, ngày xưa sánh đôi bóng, ngày xưa, đừng là xưa, ngày xưa, đúng rồi, rút cái lưỡi vào trong, ngày xưa, đừng là xưa, xưa, ngày xưa, ngày xưa, ok, làm lại, ngày xưa sánh đôi vô tư giữa đời, chẳng thể nghĩ ngợi, chỉ cần hai chúng, chỉ cần hai chúng ta mà thôi. Nào, thử phát nào. Chỉ cần hai chúng ta mà thôi. Không được, bẫng rồi đấy. Thôi, thôi. Khác nhau, nào. Mà thôi. Đúng rồi, ném ra ngoài nữa. Chúng ta mà thôi. Chỉ cần hai chúng ta mà thôi. Nhưng mà vừa bị beat vào đâu đó, là đóng vào mũi đó. Thôi, thôi, khác là thôi. Nghe cái âm thanh không? Nhớ nhất là khi mà mình hát ấy, mình phải để ý từng câu từng chữ một, nó sẽ thành phản xạ sau này. Là tại sao mình lại vào cái vị trì đó? À, khi mà có một cái âm thanh là hát chưa đúng, mà mình không phân biệt được nó bị sai ở đâu và nó đang bị lỗi ở đâu, thì mình không gọi là học thanh nhạc chuyên nghiệp. Khi mà và cái lỗi nó ở đâu đó thì chứng tỏ là cái bộ máy làm việc của mình nó đang bị sai ở đâu đó trong cái bộ máy chung đấy. Tại vì nếu mà muốn đúng, ngoài cái việc là cảm xúc ra nhá, để ra được một cái âm thanh tốt nhá, phát hiểu không? Là tất cả cái bộ máy của mình nó phải làm việc một cách rất là trơn tru. Vậy cho nên là nhiều bạn hát lại bị cứng. Thế con nghĩ thế nào là tại sao lại nhiều bạn hát bị cứng, bởi vì sao? Thứ nhất là tâm lý. Rồi, tâm lý là một. Không nhận ra là mình sai. Con nên nhớ rằng là khi mà một cái cách hát của con mà bị sai, hoặc là cái âm thanh của con bị dè hoặc là gì đấy, thì nó báo hiệu là gì, một cái lỗi gì đấy trong cái hệ thống phát âm, rồi là cái hệ thống các cái cơ quan chức năng của con nó đang làm việc bị sai. Thì cái cảm giác khi mà mình hát cứng nó chính là cảm giác thiếu oxy, thiếu hơi. Não bộ mình nó phân tích, nó bảo là đang thiếu oxy này, đang thiếu hơi này, không đủ đâu. Thì nó làm cho tất cả cái cơ quan của mình, cổ vai gáy, cái phần đầu cổ này này, nó cứng đơ ra. Cố gắng nhá, để hơi sâu hơn nữa. Chẳng hề nghĩ ngợi, chỉ cần hai chúng ta mà thôi. Nào, mà thôi. Nào, chẳng hề nghĩ ngợi, chỉ cần hai chúng ta mà thôi. Cắm hơi xuống phần này này, làm việc nhiều vào phần này vào này. Chẳng hề nghĩ ngợi, chỉ cần hai chúng ta mà thôi. Tiếp. Để giờ đây lòng đớn đau khi ai đổi thay, lời hứa xưa kia tan theo khói mây, mình em trốn đây một mình ôm bao đắng cay. Người hãy quên anh đi và đừng yêu anh nữa. Đúng. Nếu em không còn gì để vương vấn, người hãy quên anh đi. Mở ra nào. Đừng chờ mong chi nữa. Cười lên. Tiếc thương gì cho lòng thêm xót xa, vì tình yêu này sẽ chẳng lâu bền. Vậy coi như mình kết thúc êm đềm. Đừng lấy hơi đoạn cuối. Tình yêu như làn gió thoáng qua thêm,
người hãy quên anh đi. Quả lên tông. Cho lên một tông. Tập trung đi. Người hãy quên anh đi. Nào làm lại nhầm nhịp này. Và lại cậu. Băng băng. Người hãy quên anh đi. Ta đã ta đi đi. Phải báo hiệu cho piano, hiểu chưa? Làm lại nào, 2, 3. Người hãy quên anh đi. Rồi. Và đừng yêu anh nữa. Nếu em không còn gì để vương vàng. Người hãy quên anh đi. Đừng chờ mong chi nữa. Thôi. Tiếc thương gì. Đừng sợ hết. Cho lòng. Hết ra. Tình yêu như làn gió thoáng qua em. Người hãy quên anh đi. Rồi bây giờ nhá, này, cố gắng cái nốt cao của mình nhá. Thoáng ra nữa, đừng có sợ. Người hãy quên anh đi. Và đừng yêu anh nữa. Nếu em không còn gì để vương vấn. Người hãy quên anh đi. Và ngờ làm chi nữa. Tiếc thương gì cho lòng thêm xót xa. Nào nhanh. Xót xa. Đúng rồi. Người hãy quên anh đi. Đừng chờ mong chi nữa. Tiếc thương gì cho lòng thêm xót xa. Nào đúng rồi, được rồi. Cái xót đang ok rồi nhá. Nhưng mà xa là gì biết không? Xa là lúc đấy là gì? Hạ cái thanh quản xuống này. Nhá, đừng hạ thanh quản xuống. Đừng có sợ nó bị cao thanh quản. Đừng sợ. Xót xa. Xót xa. Xót xa. Rồi. Bám này. Xót xa. Bám vào. Cảm giác rung răng. Được chưa? Cắm xuống dưới. Vít nó xuống dưới. Nào đếm lại. Nhún nhảy đi nào. Người hãy quên anh đi. Và đừng yêu anh nữa. Nếu em không còn gì để vương vãng. Người hãy quên anh đi. Đừng chờ mong chi nữa. Cho lòng thêm xót. Nào xót, xót, xót xa, xót xa. Xót xa. Đúng rồi, lướt được qua. Xót xa. 2, 3. Người hãy quên anh đi. Đừng chờ mong chi nữa. Tiếc thương gì cho lòng thêm xót xa. Đúng rồi. Vì tình yêu này sẽ chẳng lâu bền. Vậy coi như mình kết thúc êm đềm. Tình yêu như làn gió thoáng qua em. Đúng rồi. Người hãy quên anh đi. Ta da da. Ta rồi. Người hãy quên anh đi. Nó có một cái sự thoải mái hơn. Đấy. Cứ vậy mình cứ phải thoải mái. Mình cứ phải thực sự rất là thoải mái lên. Hiểu không? Tưởng bạn